Xin chào tất cả các bạn. Video kỳ này mình sẽ chia sẻ đến các bạn cách làm bánh tiêu với một cái cách làm khác chút xíu. Mình không có dùng bột nở nhưng mà ra bánh cũng vẫn rất là mềm, mềm xốp. Mình chiên 10 cái nó nở đều 10 cái luôn đó các bạn. Và mình chiên một lúc là chiên được nhiều cái một lúc chứ không phải là chiên từng cái đâu. Và các bạn hãy theo dõi cách làm của mình nhé. Cũng như mọi lần là mình sẽ chuẩn bị cái phần bột cái. Ở đây mình có 100g nước lọc, 1 muỗng cà phê đường, 8g men nở nhanh. Mình dùng cái loại men này nha các bạn. Cái loại men đó là mình dùng cho tất cả các loại bánh luôn á. Rồi mình trộn đều lên, sau đó mình cho vô 100g bột mì đa dụng là bột mì số 11 đó các bạn. All purpose flour ha. Mình trộn lên rồi cái mình để ủ cho nó nở gấp 5 lần, rồi cỡ chừng 40 phút gì đó là nó nở Thì trong cái thời gian đó các bạn đi chuẩn bị cái phần bột nhé. Thì bột chính mình có ở đây đó là 550g bột mì đa dụng. Mình xài cái loại bột organic mình mua ở trong Costco đó các bạn. Rồi sau đó mình dùng đó là 180ml. Nước này là nước sôi nha các bạn, nước sôi sùng sục á, mình đổ vô cái phần bột. Cái này là một hình thức để mình lấy trùng bột đó các bạn. Rồi mình cho vô đó là 100ml sữa tươi, 50g trứng là một cái trứng á. Sữa đặc là 50g sữa đặc, 80 tới 90g đường, 6g muối. Cái công thức này là nó chỉ ngọt vừa nha các bạn. Các bạn không nên làm quá nhiều đường vì khi các bạn chiên lên nó sẽ dễ làm cứng bánh đó các bạn. Và mình bỏ vô máy mình trộn. Nếu mà các bạn mà không có máy thì các bạn trộn tay cũng được ha. Mình trộn cho nó đều lên. Rồi mình cho vô 20g dầu, mình trộn tiếp cho đến khi mà nó đều hết là được. Sau khi mà các bạn trộn bột nó đều rồi, mà nếu mà các bạn thấy cái bột cái của mình mà nó đã nở đủ gấp 4, gấp 5 lần rồi á, thì các bạn sẽ bỏ vô các bạn trộn chung luôn. Còn nếu như mà cái bột cái của mình nó chưa có nở đủ thì các bạn có thể đợi nhé, để bột chính và bột cái để đó, mình đợi bột cái nó nở đủ rồi mình bỏ vô mình trộn đều lên. Mình trộn ở tốc độ trung bình, mình nhồi chừng vài phút cho đến khi mà cái hỗn hợp bột của mình nó không còn dính cối nữa là được nha các bạn, không có cần nhồi kỹ đâu ha. Đó, các bạn thấy bột của mình nè, lúc này nè nó sẽ nhão nhão vậy chứ nó không có khô đâu nha các bạn. Không sao đâu các bạn. Các bạn không có cần nhồi mà cho nó quá mịn đâu, nhồi nó đủ mịn là được rồi ha. Các bạn vê tròn lại như vậy rồi các bạn để ủ cho nó nở hơn gấp đôi trong vòng chừng 1 tiếng đồng hồ đó các bạn. Cái thời gian mà các bạn ủ này nè các bạn, sau khi các bạn trộn bột xong, các bạn cất vô trong tủ lạnh, bạn ủ qua đêm cũng được nha. Các bạn mà có thời gian mà các bạn chuẩn bị như vậy á, thì cái bánh tiêu của mình nó sẽ càng thơm ngon nữa nha các bạn. Mà ủ không lố là khi các bạn làm một cái lỗ như vậy mà cái bột của mình nó không có bị xẹp xuống á, là ủ không bị lố nha các bạn. Dàn mỏng nó ra, mình sẽ cán cái miếng bột mình ra, nó không có quá dày. Bề ngang thì 2 gang tay, bề dài là 3 gang tay đó các bạn. Nếu mà các bạn thích làm hình trái tim như mình thì các bạn cắt hình trái tim. Còn nếu không á, các bạn làm tròn á, thì các bạn không cần cán cục bột này mà các bạn sẽ chia bột nhé. Mỗi cục bột cỡ 60 cho tới 70g bột gì đó nha. Còn cái này á, là mình làm hình trái tim cho nó lạ lạ đó các bạn. Mình làm được 23 cái trái tim. Xong rồi cái phần mà bột dư đó các bạn là bắt đầu các bạn vo tròn một cục lại đó, rồi các bạn để đó cho nó nghỉ chút xíu nha, để mà mình làm lát nữa mình làm bánh tiêu hình tròn theo kiểu thông thường. Sau khi mà các bạn cắt tạo hình xong đó, các bạn bôi một lớp sữa tươi lên trước khi mà các bạn phủ mè á. Thì bôi sữa tươi như vậy á,
thì khi mà các bạn phủ mè nó dính chặt vô trong cái bột, nó không có bị rớt ra đó các bạn, cho nên mình ăn được cái bánh tiêu mè rất là nhiều. Đó là cho những bạn nào mà thích ăn mè nhiều như mình ha. Phủ mè xong các bạn để xuống rồi các bạn đè nhẹ nhẹ, rồi các bạn để đó cho nó nghỉ 15 phút nha các bạn. Trong thời gian đó thì các bạn đi làm cái phần bột còn lại, thì mình cũng chia khoảng 8 phần, mỗi phần này cỡ chừng 80g đó các bạn. Rồi các bạn vây tròn và mình dán cái mí cho nó thật kín, thật dính lại, để khi mình chiên nó không có bị bung ra nha các bạn. Sau đó thì các bạn cũng quét một lớp sữa lên, sữa tươi đó, rồi các bạn bắt đầu các bạn thấm, các bạn lăn qua mè. Thì khi các bạn lăn qua mè xong thì các bạn đè bẹp nó xuống, rồi bắt đầu các bạn dùng tay các bạn kéo ra cho cái cục bột của mình nó tròn mà nó dẹp xuống vậy các bạn. Cái cách làm này của mình nha các bạn, là tuyệt đối các bạn không nên dùng cái cán mà các bạn cán đâu nha. Tại khi mà các bạn cán như vậy là sẽ làm cho cái bột của mình nó dai, và nó dai như vậy thì khi các bạn chiên lên cái bánh của mình nó sẽ bị cứng ngay. Tại vì cái công thức của mình là không có bột nổi, cho nên là các bạn không nên cán. Rồi sau khi mình chuẩn bị cái phần bột đó, xong hết rồi đó, thì mình sẽ cho cái bột của mình nó nghỉ 15 phút trước khi mà chiên. Thì mình sẽ làm nóng dầu trên lửa trung bình yếu thôi nha các bạn. Mình làm cái cục bột nào trước thì mình chiên trước ha. Các bạn dùng cái chảo lớn như thế này nè, các bạn bỏ vô một lúc là 3-4 cái các bạn chiên. Không, mình không cần phải chiên từng cái, nó rất là mất công nha các bạn, rất là lâu. Mình bỏ vô một lúc vậy mình chiên, thỉnh thoảng mình trở qua trở lại là tự động nó phồng lên nè. Cái đó là cái cách làm mà chiên nhiều bánh một lúc mà bánh vẫn nở nổi đều. Do là mình không có cán đó các bạn. Các bạn cán là các bạn sẽ bị cái bánh nó rất là khó nổi nha. Tạm gọi là cái bí quyết nha các bạn, để mà cho cái bánh tiêu của mình nó phồng đều lên. Các bạn chiên một cái bánh tiêu chừng 5 phút 7 phút là được ha. Trở qua trở lại cho nó vàng đều, cho đến khi mà mình ưng ý rồi thì mình vớt ra. Đây là thành phẩm của mình nè các bạn. Kỳ này là mình làm bằng bột đa dụng đó các bạn, cho nên là cái ruột nó đặc hơn là bằng bột bread flour, là bột mì số 13 đó. Thì cái bánh cái ruột nó đặc hơn. Nếu mà các bạn thích ruột rỗng thì cái công thức bánh tiêu trước của mình là mình có làm bột mì số 13 đó, cho nên cái ruột nó rỗng hơn. Nhưng mà làm như cách này thì mình thấy ưng ý hơn các bạn. Tại vì mình lấy trùng bột đó các bạn, thì nó làm cho cái bánh của mình nó mềm mại hơn, cho đến ngày hôm sau mình ăn nó cũng vẫn mềm đó các bạn. Và nếu mà các bạn để lâu hơn thì các bạn nên cất vào tủ lạnh. Khi nào ăn thì các bạn hâm ấm lên bằng microwave rồi là nó vẫn ngon như thường nha các bạn nhé. Mà các bạn nhớ bỏ trong cái bọc kính ha. Các bạn hãy làm thử với cái công thức này và có gì cho mình biết kết quả ở dưới phần comment bên dưới video nhé. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu mà có gì thắc mắc thì cứ để comment ở dưới video và mình sẽ trả lời cho các bạn sớm nhất có thể. Và video của mình đến đây đã hết rồi. Mình cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu mà bạn nào chưa đăng ký kênh thì hãy nhấn đăng ký ủng hộ kênh cho mình với nhé. Mình chào tạm biệt và hẹn gặp lại video lần tới.